Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm 3 đơn vị tốt nhất của cả 3 phe ở dạng 7.1 sao. Và cái video clip này sẽ là hành trang dành cho những người mới ở phiên bản mới nhất bây giờ là 12.3. Và như các bạn đã biết, mình đã công bố 3 video clip ở phiên bản 8.2 cách đây 2 năm về việc bình chọn ra 3 cái đơn vị của cả 3 phe ở dạng 7.1 rồi. Tuy nhiên, dòng trò chơi đang phát triển và nó đã có sự thay đổi. Mình sẽ cập nhật lại video clip này ở dạng phiên bản mới nhất để dành cho những người chơi mới. Chúng ta có thể lựa chọn những cái đơn vị khởi đầu, những đơn vị đầu tiên trong hành trình chinh phục trò chơi game Warpath. Và 3 đơn vị của các bạn, của cả 3 phe là gì? Các bạn hãy để lại ở phần bình luận nhé. Và chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm. Và đừng quên, hãy cho mình một like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Còn bây giờ, let's go! Rồi, 3 video clip mà mình đã làm thì nó cũ rồi, cách đây khoảng 2 năm trở về trước. Nó ở phiên bản 8.1 và 8.2. Thì thời điểm đó, trò chơi game nó chưa xuất hiện các đơn vị mới. Ví dụ như là các binh chủng của Hải quân, có sự tham gia của mặt trận Hải quân. Hoặc chúng ta cũng không có tính năng mới, đó là trang bị dành cho các sĩ quan. Và thậm chí chúng ta cũng không có các sĩ quan mới. Và cái trò chơi game này nó phát triển, thành ra là meta của trò chơi game nó cũng thay đổi theo. Cho nên mình làm video clip này để cập nhật lại những cái nội dung mới dành cho những người chơi mới ở những cái máy chủ mới. Khi chúng ta còn đang cân nhắc, đang mong muốn tìm kiếm xem giữa những cái đơn vị 7.0 như thế này thì chúng ta sẽ đưa những đơn vị nào lên trước tiên, thay vì là chúng ta sẽ lựa chọn một cách ngẫu nhiên, để từ đó chúng ta sẽ cảm thấy là chán nản với cái tài khoản của các bạn. Ok. Rồi, cái giai đoạn mà các bạn tiến hóa từ cấp độ 6.1 sao lên đến cấp độ cao hơn. Đấy, ví dụ như thế này là chúng ta phải thực sự cân nhắc. Bởi vì tại sao? Khi các bạn lên đến 7.0 là 2 sao vàng như thế này thì chúng ta sẽ cần phải tiêu tốn 2 cái bản copy của chính nó. 2 cái bản copy có nghĩa là như thế nào? Đây mình sẽ minh họa cho các bạn. Ví dụ mình đang muốn nâng đơn vị giạt phóng tên lửa này lên đến cấp độ 7.1 sao thì mình sẽ cần phải tìm kiếm thêm 2 cái bản sao của nó nữa. Như ở đây là đang chỉ có một cái và đang thiếu một cái. Và cái hành trình này nó là rất dài, nó là rất lâu đối với những người chơi là free to play. Bởi vì khi chúng ta lựa chọn sai là chúng ta sẽ phải mất rất nhiều thời gian để khắc phục. Còn nếu như các bạn đã đạt được cấp độ 7.1 sao rồi như thế này thì chúng ta lại có thể lựa chọn những đơn vị 7.1 sao khác để chúng ta có thể tiến hóa lên con đường chinh phục các đơn vị hiện đại. Lúc đó thì cái quá trình nó lại là đơn giản rồi. Cái khó nhất vẫn là ở giai đoạn từ 6.1 lên đến 7.0 là chúng ta sẽ cần phải cân nhắc rất kỹ. Và ở đây mình có những cái gợi ý cho các bạn để chúng ta có thể hành trình tốt hơn, trải nghiệm tốt hơn ở trong trò chơi game Warpath ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Ok. Rồi, trước tiên chúng ta sẽ đi lần lượt từng phe một, và mỗi một phe như thế này chúng ta sẽ lựa chọn ra 3 đơn vị để hỗ trợ cho các bạn giai đoạn tốt nhất trong giai đoạn khởi đầu của trò chơi. Và sau cái giai đoạn khởi đầu này, các bạn lựa chọn những đơn vị nào để tiến lên hiện đại, những đơn vị nào để các bạn có thể đầu tư tiếp tục vào trong tương lai, thì chúng ta sẽ sử dụng thêm những con bài tẩy để chúng ta có thể chuyển hóa những con bài ở dạng 7.1 sang đến những con bài mà chúng ta mong muốn ở dạng 7.2 tốt nhất và có thể tiến lên hiện đại sau. Ok. Rồi, trước tiên là phe đảng trật tự. Thì đơn vị đầu tiên có lẽ là chúng ta sẽ cần, đó chính là những cái đơn vị pháo binh. Cái đơn vị này là cực kỳ tốt cho giai đoạn khởi đầu của các bạn, bởi vì chúng ta sẽ cần phải chơi các màn chơi chiến dịch ở trong cấp độ thành phố cấp 1, thành phố cấp 2 hoặc là thậm chí lên đến thành phố cấp 3. Thì những cái màn chơi chiến dịch sẽ cung cấp cho các bạn những phần thưởng rất lớn. Và nhiệm vụ của các bạn trong giai đoạn đầu này là chúng ta sẽ phải làm sao clear được chiến dịch. Cho nên pháo binh của phe này sẽ là một trong số những lựa chọn tốt nhất trong giai đoạn khởi đầu này. Lựa chọn thứ hai là các bạn có thể lựa chọn một đơn vị, đó là bộ binh, để chúng ta có thể thực hiện chơi các màn chơi chiến dịch ở dạng lục quân. Bộ binh có khả năng phòng thủ tốt, có độ bền cao và có sức chống chịu cực kỳ tốt trong các cái màn chơi chiến dịch để giúp hấp thụ hỏa lực
của các đơn vị NPC ở trong các phần chơi chiến dịch. Và dĩ nhiên thì bộ binh khi đem ra ngoài chiến trường ở trong giai đoạn này thì nó vẫn khá là đuối và nó vẫn khá là kém so với những đơn vị khác, nhưng mà nó rất hữu ích trong các màn chơi chiến dịch các bạn nhé, đừng quên nó. Và đơn vị thứ ba của cái phe này mình sẽ khuyến nghị các bạn đó là chúng ta nên lựa chọn một đơn vị tàu thiết giáp để nâng cấp nó lên đến 7.1. Đây là đơn vị hải quân mới xuất hiện trong một số phiên bản gần đây. Khi chúng ta trải qua 65 ngày ở trong trò chơi game, các bạn sẽ đón nhận các đơn vị hải quân đầu tiên. Thì khi đó nhiệm vụ của chúng ta sẽ là lựa chọn cái đơn vị tàu chiến thiết giáp. Đơn vị này có khả năng hấp thụ hỏa lực của kẻ địch rất lớn. Nó giống như đơn vị bộ binh ở trên mặt đất. Còn đơn vị này sẽ ở dưới biển để giúp chúng ta hoàn thiện các phần chơi chiến dịch liên quan đến hải quân. Đây là một trong số những cái nội dung mới xuất hiện ở trong trò chơi game Warpath khi mà các đơn vị hải quân ra mắt. Và khi các bạn hoàn thiện các phần chơi chiến dịch hải quân này, nó cũng cung cấp cho chúng ta số điểm theo giờ. Và điểm này cũng dùng để mua các vật phẩm rất có giá trị để gia cường cho các bạn lực lượng hải quân thêm tốt hơn. Và đặc biệt là ở các cấp độ 4 về sau này thì lực lượng hải quân nó sẽ chiếm một phần tối quan trọng trong chiến thắng của liên minh của các bạn. Nên nhớ cái điều này. Cho nên việc trang bị một đơn vị tàu chiến thiết giáp khỏe thì giúp chúng ta hấp thụ hỏa lực tốt của kẻ địch. Thì cái này nó sẽ giúp chúng ta hoàn thiện và xong cái phần chơi chiến dịch rất sớm. Ok. Rồi, đến phe thứ hai là phe Liên minh tự do. Phe này nó có rất nhiều đơn vị tốt. Và cái meta của trò chơi game nó lại xoay quanh rất nhiều những cái đơn vị của phe này. Mình cũng không hiểu tại sao nhà phát hành lại thiết kế ra những cái phe này nó lại có giá trị sử dụng đến như vậy. Cho nên khi mình làm đến cái phe này, trong đầu mình có rất nhiều lựa chọn và cũng không biết lên lựa chọn những đơn vị nào, bởi vì thực sự là đơn vị nào cũng rất tốt các bạn ạ. Tuy nhiên ở giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta không có nhiều tài nguyên, các bạn cần phải lựa chọn rất kỹ để chúng ta nâng cấp những đơn vị đưa lên 7.1 đầu tiên. Vì cái khả năng của cái đơn vị 7.1 nó sẽ giúp cho các bạn hoàn thiện những cái nội dung của trò chơi nó dễ dàng hơn rất là nhiều. Rồi, đơn vị đầu tiên mình không thể bỏ qua đó chính là máy bay ném bom. Đơn vị máy bay ném bom này có thể có hỏa lực rất lớn nếu như các bạn đầu tư tốt, và nó sẽ giúp cho các bạn vượt qua những màn chơi chiến dịch mà có nhiều pháo, có nhiều dàn phóng tên lửa của NPC. Hai cái đơn vị này nó gây ra hỏa lực rất lớn cho binh đoàn của các bạn, khiến cho chúng ta bị thua ở trong các màn chơi chiến dịch. Cho nên máy bay ném bom sẽ là những cái đơn vị mà giúp cho chúng ta có thể giảm thiểu hỏa lực của kẻ địch đi rất nhiều các bạn nhé. Cho nên chúng ta đừng quên đầu tư cái đơn vị này. Mình khuyến nghị các bạn cực kỳ cao, bởi vì nâng được đơn vị này lên chúng ta chơi màn chơi chiến dịch rất dễ dàng hơn rất là nhiều các bạn ạ. Đó, nó có khả năng ném được 7 ô và hỏa lực của nó đối với những cái đơn vị mà có nhiều đơn vị, nhiều cái con lính ở trong một đơn vị ấy, khá tốt các bạn nhé, đừng quên. Rồi, đơn vị thứ hai mà sau 65 ngày nó cũng xuất hiện, đó chính là một lực lượng hải quân. Mình khuyến nghị các bạn sẽ là lựa chọn tàu sân bay. Đơn vị này có tầm bắn rất xa, bởi vì máy bay sẽ được điều khiển từ tàu mẹ và bắt đầu tấn công xung quanh nó, một tầm bắn rất vượt trội. Và khi có sự hỗ trợ của tàu sân bay thì việc các bạn leo rank cao nhất ở trong các màn chơi chiến dịch của hải quân cực kỳ đơn giản luôn. Đấy. Kết hợp với tàu chiến thiết giáp là cái đơn vị hấp thụ hỏa lực của kẻ địch, thì tàu sân bay đứng từ xa và ném bom kết liễu kẻ địch. Một cặp đôi hoàn toàn tuyệt vời dành cho các màn chơi hải quân các bạn nhé. Nên là đơn vị này cũng là một đơn vị xứng đáng để các bạn đầu tư lên cấp độ 7.1 sao để chúng ta có thể đi xa hơn trong phần chơi chiến dịch. Đơn vị thứ ba của phe Liên minh tự do đó chính là đơn vị pháo Mỹ. Đơn vị này đấy, các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn đơn vị này. Trong giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta có khả năng tấn công căn cứ của kẻ địch, chúng ta vẫn có thể mang nó ra được chiến trường để đánh nhau cho đỡ chán. Chúng ta vẫn có thể chơi các màn chơi chiến dịch vẫn ok, rất là tuyệt vời. Nó giống như pháo của Đảng Trật tự vậy. Trong giai đoạn này thì có thể tốc độ nạp đạn của hai đơn vị nó có sự chênh lệch, nhưng mà suy cho cùng chúng ta là free to play, các bạn lựa chọn đơn vị nào nó cũng giống nhau cả. Thì những cái đơn vị pháo của Đảng Trật tự hay pháo của Liên minh tự do là tùy vào sở thích của mỗi người thôi nhá, đừng có lăn tăn. Cuối cùng là Sư đoàn Tiên Phong. Đơn vị này cũng nhận được một số cái sự ưu ái nhất định của nhà phát hành, khi mà nó có thể giúp cho những người chơi tiêu phí mua trực tiếp những cái gói vật phẩm mà cung cấp trực tiếp các đơn vị
ở dạng mảnh 5 sao của cái phe này khiến cho chúng ta có thể nâng cấp cái phe này nó rất dễ. Đó. Rồi, nhưng mà quay trở lại là chúng ta sẽ lựa chọn 3 đơn vị nào là đơn vị đầu tiên mà các bạn nên đầu tư ở dạng 7.1 sao. Thì cái đơn vị đầu tiên mà có lẽ mình sẽ khuyến nghị các bạn đó chính là đơn vị tàu phòng không hoặc là tàu săn ngầm. Trong giai đoạn 7.1 thì chúng ta lựa chọn một trong hai con này. Đấy, nhưng mà mình sẽ khuyến nghị các bạn có thể lựa chọn đơn vị tàu phòng không cao hơn, bởi vì nó sẽ có giá trị sử dụng sau giai đoạn 7.1 sao. Tức là các bạn có thể tiến lên hiện đại ở dạng 7.2 sao và mang nó ra chiến trường ở trong các cấp độ 4. Cho nên mình ưu tiên cái đơn vị này hơn so với đơn vị tàu săn ngầm các bạn nhé. Tàu phòng không này nó có khả năng bắn được các quả tên lửa của các tàu tên lửa hoặc là các quả tên lửa của các tàu chiến bắn tên lửa khác ở trong các màn chơi chiến dịch. Nó có thể bắn được các chiếc máy bay ném bom của tàu sân bay của kẻ địch ở trong màn chơi chiến dịch. Nó hỗ trợ, nó giống như là dạng đơn vị support ấy. Và mặt khác thì cái đơn vị này nó cũng thể hiện ưu thế tốt ở trên chiến trường khi mà các đơn vị, các cái hạm đội hải quân giao chiến mà chúng ta có sử dụng không quân để hộ vệ, để hỗ trợ, hoặc là đối phương có sử dụng tàu sân bay để tấn công ở trên bầu trời xuống các đơn vị hải quân của chúng ta ấy, thì tàu phòng không là một trong số những lựa chọn rất tuyệt vời, đa năng, sử dụng từ đầu đến cuối được các bạn ạ. Ok, đây là lựa chọn đầu tiên. Cái lựa chọn thứ hai mà các bạn có thể quan tâm và cân nhắc đó chính là pháo chống tăng. Đơn vị pháo chống tăng này có thể giúp chúng ta vượt qua những màn chơi mà có xuất hiện của các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, và khả năng tiến lên hiện đại của đơn vị pháo chống tăng này là có. Đối với những người chơi pháo thì không thể bỏ qua được đơn vị này. Và đối với những người chơi mà muốn phòng thủ căn cứ thì chúng ta cũng nên trang bị đơn vị này ở trong căn cứ của chúng ta. Ngoài việc là bắn có khả năng xuyên giáp cao đối với những đơn vị có độ dày giáp lớn như xe tăng hạng siêu nặng, thì đơn vị pháo chống tăng này còn có khả năng bắn phòng không, tức là chuyển sang trạng thái phòng không để bắn các đơn vị máy bay, cực kỳ thấm, cực kỳ tốt các bạn ạ. Đó, nó rất là đa năng. Đấy. Thì đây là lựa chọn thứ hai của mình đối với phe sư đoàn tiên phong để các bạn có thể cân nhắc nâng cấp nó. Còn một lựa chọn thứ ba, lựa chọn thứ ba thì mình sẽ nghiêng nhiều hơn vào đơn vị tiêm kích, tiêm kích của đảng trật tự, tiêm kích của sư đoàn tiên phong. Mình xin lỗi. Đơn vị tiêm kích này chúng ta có thể mua được cái phần da của đơn vị này ở trong bản đồ cấp độ 4. Ở trong giai đoạn đầu chúng ta cũng giao chiến khá là nhiều, cho nên là đánh nhau ở trên bầu trời mà có được đơn vị tiêm kích tốt, chúng ta cũng hoàn toàn có thể có được ưu thế, có lợi thế ở trên chiến trường. Và trong thời gian gần đây cũng có trào lưu là có rất nhiều người chơi muốn chơi lại ở các máy chủ mới để thử trải nghiệm cái việc là chơi không quân ngay từ đầu, thì đơn vị tiêm kích của sư đoàn tiên phong có lẽ là không thể bỏ qua được. Ngoài ra cái đơn vị này thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn những cái đơn vị khác, ví dụ như là xe tăng hạng siêu nặng. Cái này thì cái phôi của nó khá là khó kiếm, cho nên để nâng cấp được nó lên đến 7.0, sau từ 7.0 lên đến 7.1 nó mất rất nhiều thời gian. Mình sẽ không khuyến nghị các bạn chơi cái đơn vị này, bởi vì chúng ta là free to play, chúng ta cần phải tối đa hóa thời gian. Trong cái khoảng thời gian mình chơi thì phải rút ngắn được cái khoảng thời gian nâng cấp nó lên được đến đơn vị 7.1 để tránh trường hợp chúng ta bị quá là thua thiệt so với những người chơi khác. Các bạn cũng có thể lựa chọn một đơn vị là bộ binh của sư đoàn tiên phong cũng được, nhưng mình cảm thấy nó không đáng lắm. Đó, hoặc là xe tăng hạng nặng hoặc là xe tăng hạng trung, nó cũng ok, bởi vì khi mà bạn lựa chọn như thế thì tức là trong đầu bạn đã có định hướng là tương lai mình sẽ chơi xe tăng chiến đấu chủ lực nhiều hơn. Nhưng mà trước khi mà đến được cái giai đoạn xe tăng chiến đấu chủ lực thì có lẽ là mình phải trải qua được cái giai đoạn chơi chiến dịch là chơi ở cấp độ 1, cấp độ 2 đến cấp độ 3, thậm chí là phải nâng cấp được nó ở dạng 7.0 trước đã. Sau đó mình mới tính được là đơn vị nào lên đến hiện đại. Tuy nhiên là để chơi được những phần chơi chiến dịch dễ và dễ tiếp cận hơn thì có lẽ là chúng ta nên đầu tư nó vào những cái đơn vị pháo chống tăng là 1, tàu phòng không là 2 các bạn nhé. Chúng ta nên, đối với phe này thì mình chỉ lựa chọn 2 đơn vị này thôi. Còn ngoài ra thì các bạn có điều kiện đến đâu thì chúng ta sẽ lại tính toán đến đó. Cái này là tùy thuộc vào từng mỗi người và sở thích của chúng ta. Ok. Rồi. Hy vọng là với 3 cái đơn vị khởi đầu như vậy của mỗi phe thì các bạn đã có được định hướng ở trong đầu. Chúng ta sẽ lựa chọn cách sắp xếp, cách nâng cấp, cách ghép các đơn vị này làm sao cho nó hợp lý. Cái quan trọng nhất là cái quá trình ghép đơn vị này là chúng ta không được phép sai lầm. Bởi vì từ cái bước này mà nhảy lên đến 7.0
mà chúng ta chọn sai là chúng ta sẽ phải cần rất nhiều thời gian để có thể vá víu lại, để có thể sửa chữa lại, hoặc thậm chí là phải là tiền bạc các bạn nhé. Rồi, quan điểm của các bạn như thế nào về cái ba cái đơn vị mà mình vừa đưa ra của cả ba phe? Các bạn có đồng ý hay không? Hay là các bạn có những lựa chọn khác thì cũng để lại phần bình luận nhé, để chúng ta cùng nhau thảo luận thêm và cùng nhau đưa ra một cái lựa chọn tốt nhất dành cho người chơi. Và nếu như được thì các bạn cũng có thể trải nghiệm trò chơi này ở các máy chủ mới để xem các đơn vị hải quân hoặc thậm chí không quân chúng ta sẽ chơi như thế nào và trải nghiệm nó ra làm sao, thay vì một cái logic mà chúng ta đã ăn mòn từ cách đây 2 năm, 3 năm, 4 năm trở về trước, khi chỉ có lực lượng mặt đất thôi. Đấy, thì nó đã khác so với bây giờ rất nhiều. Với những người chơi cũ như vậy thì mình khuyến nghị các bạn nên chơi thử máy chủ mới ở một khoảng thời gian để chúng ta trải nghiệm các chiến trường cấp độ mới, xem nó như thế nào, xem các đơn vị phát huy ra làm sao, và cái quá trình mà chúng ta tích lũy để nâng cấp lên 7.2 nó như thế nào, nó có giống với thời chúng ta chơi hay không. Đấy là cái điều quan trọng nhất các bạn ạ. Để từ đó chúng ta có một cái nhìn khách quan và đưa tư vấn cho những người chơi mới, để chúng ta có thể một cái hành trình nó tốt hơn. Ok, còn dĩ nhiên lên đến hiện đại rồi thì ai cũng biết cái trò chơi game này nó như thế nào rồi, thì cái điều đó là mình sẽ không bàn nữa, và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong cái video clip tiếp theo là những cái đơn vị ở dạng 7.2 hoặc là những đơn vị hiện đại của các phe là tốt nhất để chúng ta có một cái đường hướng, định hướng ngay từ đầu. Rồi, video clip cũng khá là dài rồi, nhưng các bạn đừng quên cho mình một like, share và subscribe. Ngoài ra, nếu như các bạn có nhã hứng, có điều kiện, có mong muốn ủng hộ mình thì hãy tham gia vào chương trình hội viên membership của Hashgame ở trên YouTube nhé. Hãy đăng ký làm hội viên của Hashgame để nhận được một số độc quyền. Rồi, cảm ơn các bạn. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.